Chào em, mình nghe nói dạo này mắt biết là một cụm từ rất hot trên mạng và mình đang không biết nó là cái gì, thế là tự nhiên lên Google search phát nó ra là thì ra nó là một cái phim nào gì đó đang rất hot trên tất cả các rạp chiếu phim của Việt Nam. Thế là và trong cái bộ phim đấy thì có một cái bài hát có tên là chàng trai viết lên cây của Phan Mạnh Quỳnh. Mình nghe xong mình thấy rất là hay, thế là mình nghiền luôn, và hôm nay thì mình sẽ cover lại cho bạn nghe. Ok. Chàng trai viết lên cây lời yêu thương cô gái ấy, mối tình như gió như mây, nhiều năm trôi qua vẫn thấy giống như bức tranh vẽ bằng dịu êm ngày thơ. Có khi trong tiềm thức vỡ là mơ, chuyện đã rất xa xôi, niềm riêng không ai nghĩ tới, hai người sống ở hai nơi. Từ lâu không đi sát lối, chỉ thường có người vẫn hoài gìn giữ nhiều liên lưu. Khi nhớ đôi mắt tiếc như thời chưa biết buồn đau, ngày cô gái đi theo nơi phồn hoa, chàng trai cô đơn từ xa, trong tim vụt vỡ như mất một thứ gì đâu ai hiểu thấu, vì tình yêu những đứa trẻ con thì vừa nhanh qua, đâu nghĩ gieo tương tư đến dài như thế. Đời muôn ngã mang số kiếp đôi thay, rồi khi tình cờ gặp lại, hai thân phận khác dấu tên người vẫn vậy, có một người vẫn vậy, thì ra xa nhau là mất thôi. Thế không chung đôi, chỉ giấc mơ vẫn còn bồi hồi trọn đời.